Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi tiến vào sâu bên trong đầm lầy, phe chính đạo đã gặp phải vô số lốc xoáy. Tưởng chừng không có gì nguy hiểm thì bất ngờ một con mãng xà to lớn xuất hiện trước mặt mọi người. Cho dù lúc này ai nấy đều hết sức cảnh giác, vẫn không khỏi thất kinh bởi thân hình to lớn của quái vật này. Nếu chứng khí nơi đây không dày đặc, chắc hẳn mọi người sẽ nhận ra con mãng xà có đôi mắt to gấp mấy lần người thường này chính là huyền thú thời thượng cổ. Người ta biết đến nó với cái tên Hoắc Thủy Huyền Xà. Thế nhưng rất may cho bọn họ là quái thú to xác ấy dường như đang tìm kiếm một vật gì đó, cho nên nó cũng không mảy may để ý đến mấy thân ảnh như sâu kiến trước mắt. Sau khi xuất hiện liền lập tức biến mất, dù thân hình có chút đồ sộ nhưng tốc độ của nó lại cực nhanh. Chỉ trong nháy mắt đã biến mất khỏi độc vụ dày đặc. Cũng trong lúc ấy cách đó không xa, sau một thời gian dài tiến vào nội trạch, Quỷ Lệ cũng không thu hoạch được gì. Thế nhưng bất ngờ là Hắc Thủy Huyền Xà không biết từ lúc nào đã xuyên qua những cột xoáy lốc mà tấn công về phía hắn. Dù cho đạo hạnh cao thâm thì lúc này bị đánh úp bất ngờ khiến Quỷ Lệ lảo đảo một phen rồi mới định thần lại. Ngay khi phát hiện thân hình to lớn giống như độc xà kia nháy mắt đã biến mất, Quỷ Lệ quyết định đuổi theo. Tại khoảnh khắc vệ hồn bổng trong tay hắn lóe lên quang mang, Lục Tuyết Kỳ lập tức gầm lên một tiếng, sau đó cầm Thiên Gia Thần Kiếm lao về phía hắn. Ngay khi lam quang lăng lệ lóe lên, Quỷ Lệ liền cảm nhận được sát khí mãnh liệt đang lao đến. Trong lòng hắn thầm nghĩ, không lẽ là vị thủ tọa nào của Thanh Vân Môn đích thân đến đây sao? Nghĩ thế, nhưng phệ hồn bổng trong tay hắn vẫn lóe lên, cùng thanh kiếm kia va chạm, một kích vừa rồi khiến lực phản chấn làm hai người bắn ra xa. Lục Tuyết Kỳ cũng cảm thấy đạo hạnh của đối thủ sâu không lường được. Vì vậy, sau một lần hô hấp, cả hai lại lao vào nhau quyết chiến. Vân vụ dày đặc cùng xương độc bao trùm khắp nơi, khiến hai người tự hồ chưa thể nhận ra đối phương. Nhưng thông qua giao chiến liền bất giác cảm nhận được thứ gì đó vô cùng quen thuộc. Ngay chính tại khoảnh khắc, song phương đánh ra một đòn quyết sát, quang mang từ hai kiện pháp bảo đồng thời lóe sáng, khiến bốn mắt bất ngờ va chạm. Chỉ trong tích tắc, tâm trí Quỷ Lệ đột nhiên kinh động, hắn vội điều khiển phệ hồn bổng của mình chệch qua một bên, mà lúc bấy giờ, trong lòng Lục Tuyết Kỳ cũng phảng phất vang lên lời dặn dò của sư phụ nàng. Con và hắn sau này đã định là kẻ thù không đội trời chung, sau này gặp lại, con phải nhớ kỹ. Thế nhưng, trong một khắc sinh tử, Lục Tuyết Kỳ cũng hướng mũi kiếm lệch đi hướng khác. Trong nháy mắt hung hiểm cùng cực đó, nếu Quỷ Lệ hay Lục Tuyết Kỳ chậm tay một chút hoặc do dự một chút thì đối phương có thể đã bị pháp bảo chảm sát. May là đột nhiên hai người bất ngờ dừng lại, thân người vọt qua trong nháy mắt ấy, Quỷ Lệ vẫn nhìn lại thật sâu. Nữ tử mỹ lệ cũng đang ngoảnh lại, trong ánh mắt sâu thẳm ấy là bóng hình của hắn. Khoảnh khắc sau, do lực đạo cực lớn chuẩn bị cho một đòn sinh tử, hai kẻ mỗi người một hướng, không thể tự chủ dần dần tách xa. Không chỉ trái tim hai người lúc này rung động liên hồi mà trong lòng cũng tràn ngập kinh hãi về đạo hạnh của đối phương. 10 năm không gặp, Quỷ Lệ chỉ có thể cảm thán nàng bằng hai từ lợi hại. Không ngờ nàng đã có thể đột phá thượng thanh cảnh giới, chỉ sợ Thanh Diệp tổ sư năm nào cũng chẳng được như vậy. Mà suy nghĩ của Lục Tuyết Kỳ cũng chẳng kém hắn là mấy. Tên đệ tử tâm thương của Thanh Vân Môn có tên Trương Tiểu Phàm ngày ấy, đích thị cũng lột xác đến kinh người. Lại nói đến đám người chính đạo, chuyện Hắc Thủy Huyền Xà đi qua lúc chướng khí dày đặc, mọi người không thể nhìn rõ hình dạng, nhưng nó tựa hồ chỉ lướt qua, không đả thương họ đến một sợi lông. Vóc dáng của nó thật khổng lồ, mọi người dù đạo hạnh cực cao, nhưng trong lúc nguy cấp đều cuống cuồng bỏ chạy. Thêm vào đó, chướng khí che phủ khắp nơi khiến họ bị thất tán. Lâm Kinh Vũ một đường thẳng tiến về phía trước, kỳ thực lúc này hắn đã đến chỗ Quỷ Lệ vừa đi khỏi, bây giờ bất quá cũng chỉ cách độ 10 dặm mà thôi. Hai người bạn tốt lớn lên cùng nhau ấy, thân nhau như huynh đệ một nhà, lúc ấy mà đối mặt nhau không hiểu sẽ ra sao. Chỉ biết nếu họ gặp nhau sẽ phải đối mặt với một tình cảnh khó xử đầy thống khổ, đau thương. Yến Hồng và Tiêu Giật Tài cũng bị lạc đến một nơi khác, bóng đêm sâu thẳm, gió đêm lạnh lẽo thổi qua rừng. Đột nhiên có tiếng người vang lên lanh lảnh, tiếng huyên náo ở phía trước lại càng lúc càng lớn hơn như xé tan bóng đêm. Hiển nhiên, Pháp Tướng và Tăng Thư Thư lúc này không ngờ đã chạm mặt Tần Vô Viêm và Kim Bình Nhi, chính tà gặp nhau không chịu khuất phục đã liền ra tay chiến đấu. Đến đây thì cũng hết tập 31 Chu Tiên 3D. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.